là 45 phút. Thay mặt cho hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh hàng không SkyTeam, Cơ trưởng Trần Việt Hùng, Đi viên trưởng Nguyễn Thu Hằng và phi hành đoàn xin gửi cho quý khách có nhiều trải nghiệm của Vietnam Airlines. Ladies and gentlemen, good evening. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Trần Việt Hùng and the crew members would like to welcome you on board Airbus 321, flight number VN1342 from Ho Chi Minh City to Cam Ranh. Our estimate flight time to Cam Ranh Airport is 45 minutes. Thank you and enjoy the flight. Thưa quý khách, chúng tôi sẽ giảm ánh sáng trên máy bay. Quý khách có thể sử dụng đèn
Aircrew Mr. for takeoff.
ta vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cam Ranh. Bây giờ là 7 giờ 51 phút tối. Cam go this cycle check. Bye. Bye. Thank you. Dạ, dạ.